Một người phụ nữ sinh liền 4 cô con gái, nhưng mẹ chồng trọng nam khinh nữ đã tát cô một cái. Không chỉ ép cô làm việc ngay khi chưa hết tháng ở cử, mà còn bán 2 đứa con gái cho bọn buôn người. Chồng duy nhất của cô tuy đối xử tốt với cô, nhưng lại là một người đàn ông yếu đuối, không có chính kiến. Cô sống không nơi nương tựa, bị hành hạ đủ điều trong nhà chồng. Cuối cùng, cô kiệt sức mà chết giữa đồng ruộng. Khi mở mắt lần nữa, cô bất ngờ tái sinh về ngày cô sinh con. Vô dụng thật, lại đẻ thêm một đứa con gái. Triệu Đại Hoa tức giận liếc nhìn bà đỡ. Cùng đứa bé gái trong lòng, bà ta thậm chí chẳng thèm vào của trứng gà rồi bỏ đi. Bà đỡ ôm đứa bé gái, không biết nói gì. Loại cảnh này bà ấy đã thấy nhiều. Thời buổi này, sinh con gái còn chẳng bằng sinh mèo sinh chó. Đàm Châu Mặc vội vàng đuổi theo. Mẹ, để lại mấy quả trứng đi. Lai Đệ vừa sinh xong, thân thể còn yếu lắm. Đồ vô dụng. Con đòi ăn trứng à? Ăn cất đi. Trứng của nhà họ Đàm chỉ dành cho đứa nào có của quý mới được ăn. Lâm Lai Đệ nằm yếu ớt trên giường. Từng lời mẹ chồng nói, cô đều nghe rõ mồn một. Nếu không phải vì vừa sinh xong không còn sức, cô chắc chắn sẽ lao xuống xé nát miệng Triệu Đại Hoa. Đây là đứa con gái thứ 4 mà cô sinh ra. Mỗi lần sinh con gái, cô lại chịu ánh mắt lạnh lùng từ mẹ chồng. Đừng buồn, cô còn trẻ. Lại có hông to, ra khỏi tháng cữ lại mang thai tiếp, chắc chắn sẽ sinh được con trai. Lâm Lai Đệ nở một nụ cười chua chát, nhìn đứa con gái nhỏ mềm mại bên cạnh. Cười cười rồi lại mệt mỏi. Cô không ngờ mình có thể sống lại một đời. Vừa đúng lúc sống lại vào ngày đứa con gái út chào đời. Kiếp trước, cô sinh 4 đứa con gái. Mẹ chồng luôn áp bức cô. Chị dâu, nhờ sinh 3 đứa con trai, đã bắt nạt cô không ít hơn mẹ chồng. Sau đó, cô bị mẹ chồng và chị dâu tẩy não, nói rằng nuôi con gái vô ích. Một đứa cháu trai bằng nửa đứa con, nuôi cháu như con. Sau này già có chỗ dựa, chết cũng có người đập bát. Cô cũng muốn các con gái sau này có nhà mẹ đẻ để nương tựa, nên tin lời mẹ chồng và chị dâu. Tất cả đồ ăn ngon, tiền bạc đều ưu tiên cho cháu trai. Cuối cùng, khi cô chết vì kiệt sức, đứa cháu trai lại thờ ơ với cô. Chỉ đốt xác cô rồi ném xuống sông. Tao không đập bát cho bà đâu. Tao chỉ đập bát cho mẹ ruột của tao thôi. Đến lúc chết cô mới biết, con người khác không thể nuôi dạy thành con ruột. Không chỉ vậy, sau khi chết, linh hồn cô lang thang trên thế gian. Cô nhìn thấy chồng đi chợ một để mua thuốc cho đứa con gái út, nhưng không may ngã xuống sông và chết. Người nhà họ Đàm thậm chí không buồn vớt xác anh ta lên. Kiếp này, cô nhất định sẽ không sống nhục như vậy nữa. Và nhất định phải để 4 đứa con gái lớn lên khỏe mạnh, hạnh phúc. Đêm hôm đó, Lâm Lai Đệ yếu ớt nằm trên giường, bị tiếng khóc của đứa con gái út đánh thức. Cô ôm đứa trẻ vào lòng cho bú. Mới phát hiện ra 2 đứa con gái đang ngồi quanh bàn uống nước lạnh. Con lớn, bố con đâu? Con không biết, mẹ ạ. Mẹ còn đau không? Lâm Lai Đệ vừa thất vọng vừa tức giận. Trời đã khuya thế này mà chẳng ai lo lấy đồ ăn cho cô và các con. Cha mẹ chồng ghét bỏ vì cô chỉ sinh con gái, không thèm hỏi han. Nhưng Đàm Châu Mạc là cha của các con, không thể bỏ mặc bọn trẻ được. Lúc nữa con xuống cắm then cửa lại nhé. Đợi bố về. Đừng mở cửa cho ông ấy. Được rồi, mẹ. À đúng rồi. Em gái tên gì hả mẹ? Chị cả tên Đàm May Mắn. Chị 2 tên Đàm Nhiều Phúc. Chị 3 tên Đàm Trân Bảo. Còn đứa con gái út này, dù mọi người đều không thích, nhưng Lâm Lai Đệ coi nó như báu vật. Minh Châu đi, Đàm Minh Châu. Sau này sẽ quý phái như viên ngọc trai. Tên hay thật. Lâm Lai Đệ thực sự không đủ sức để xuống bếp lấy đồ ăn cho bọn trẻ. Cô giận Đàm May Mắn dùng nước nóng ngâm bánh mì khô cho 2 em gái ăn. Giữa đêm khuya, Đàm Châu Mặc trở về. Tiếng đập cửa gỗ vang lên ầm ĩ, khiến hàng xóm cũng bị đánh thức. Nhưng Lâm Lai Đệ quyết không mở cửa cho anh ta. Cuối cùng, anh ta phải trèo tường vào nhà, rón rén bước vào phòng của bọn trẻ. Sáng sớm hôm sau, anh ta lại đi làm ở đội sản xuất. Lâm Lai Đệ nghỉ ngơi một đêm, phục hồi chút sức lực, chuẩn bị ra ngoài kiếm đồ ăn cho bọn trẻ, thì thấy Triệu Đại Hoa mặt mũi cau có bước tới. Lai Đệ, đưa 2 đồng ra đây để mua thuốc. Tôi không có tiền. Bà đòi tôi tiền gì? Tôi là mẹ chồng bà. Mẹ chồng thì sao? Tôi đòi tiền bà là hợp lý. Tiểu Đông bị cảm rồi. Chắc chắn do thể chất yếu, dinh dưỡng kém. Tôi đi mua thuốc cho nó, thuốc bổ thêm thịt cho nó. Bà đẻ 4 đứa con gái, toàn là đồ vô dụng. Tiểu Đông là cháu bà,
Cháu cũng như con. Bà thương nó cũng không thiệt. Mẹ tí mẹ không hài lòng chị dâu à? Muốn tôi làm mẹ Tiểu Đông. Bà muốn tôi làm mẹ Tiểu Đông à? Làm vợ anh trai lớn. Tôi không có ý kiến. Được một đứa con trai lớn miễn phí thì tốt chứ sao? Con đổi được người đàn ông khác để ngủ cùng. Ngay bây giờ tôi sẽ thu dọn đồ đạc qua nhà anh trai ở. Bà đang nói cái gì hỗn láo vậy? Bà không phải bảo rằng Tiểu Đông là con trai tôi sao? Tôi sẵn sàng làm mẹ kế nó. Chỉ là lát nữa bà phải giúp tôi đuổi chị dâu ra khỏi nhà. Bà đúng là điên rồi. Tôi không có ý đó đâu. Đúng vậy, tôi chính là điên. Cho nên bà đừng chọc tôi. Tôi thấy bà lại ngứa ra rồi. Mỗi lần bà nói câu này, thường sẽ xúi giục Đàm Châu Mạc đánh tôi. Đàm Châu Mạc vì muốn làm mẹ vui, cố tình nói dối rằng đã đánh Lâm Lai Đệ cho phục tùng. Triệu Đại Hoa càng nghĩ càng tức, đi tới cổng lớn rồi quay lại. Trước đây Lâm Lai Đệ không dám cãi lại bà. Hôm nay sao lại khác thường thế này? Bà ta phải dạy cho cô một bài học. Nhân lúc Lâm Lai Đệ đang nấu ăn trong bếp, bà chạy vào trong nhà, lén bế đứa bé Đàm Minh Châu đang ngủ trên giường đi. Triệu Đại Hoa càng nhìn càng thấy chán ghét. Chưa kịp bế được 2 lần đã ném thẳng xuống mương. Đàm Minh Châu đau đớn tỉnh dậy. Cô bé khóc thét lên, tiếng khóc đau đớn vang vọng. Mày còn dám khóc à? Mày có mặt mũi nào mà khóc? Nếu mày là con trai, ta sẽ thò mày như tổ bà. Tiếc rằng mày chỉ là đồ vô dụng. Mẹ mày cũng vô dụng. Đẻ toàn con gái, giống hệt bà ngoại mày. Đều là loại vô tích sự. Mày muốn trách thì trách mẹ mày vô dụng. Không biết đẻ con trai, còn ăn lương thực của nhà ta. Triệu Đại Hoa liếc nhìn cháu gái đang khóc đến mức sắp ngất. Bà quay lưng bỏ đi không chút do dự. Lúc này đang là tháng 7. Chỉ buổi sáng là mát mẻ hơn chút, bà ta phải về nhanh. Nếu không lát nữa trời nắng sẽ rất nóng. Phía bên kia, Lâm Lai Đệ đã nấu xong cháo loãng. Cô ra ngoài gọi bọn trẻ về ăn cơm. Mới phát hiện mỗi đứa đều cầm một củ khoai môn. Ở đâu ra vậy? Chị dâu mới cho à? Đàm may mắn chỉ về phía nhà hàng xóm. Mấy hôm trước, nhà hàng xóm cưới một cô dâu. Là một cô gái từ thành phố tới. Nghe nói gia đình không đồng ý cho cô ấy lấy chồng, nhưng cô ấy nhất quyết đòi gả. Không có cách nào, cuối cùng họ phải đồng ý. Ngày cưới, của hồi môn của cô ấy là nhiều nhất trong vùng 10 dặm 8 thôn. Vậy các con có cảm ơn chị dâu không? Có à, bọn con đều rất lễ phép. Một giọng nói ngọt ngào, dịu dàng vang lên. Lâm Lai Đệ mỉm cười lịch sự với cô ấy. Ôn Nguyệt Sinh trắng trẻo, sạch sẽ, nhìn qua là biết con gái nhà giàu ở thành phố. Cảm ơn nhé. Lâm Lai Đệ cảm kích đến mức hơi ngại ngùng. Ngày xưa, cô cũng từng là một tiểu thư cành vàng lá ngọc. Sau đó vì bất đắc dĩ mà phải xuống nông thôn lấy chồng. Cuộc sống khổ cực bắt đầu từ đó. Cô mau về nhà đi. Tháng ở cữ không được để bị gió lùa, không thì sau này sẽ đau đầu đấy. Lâm Lai Đệ khẽ mỉm cười, dẫn bọn trẻ về nhà. Cô dặn 3 đứa con gái ăn cơm, rồi mới vào giường xem đứa con gái út. Nhưng cô phát hiện ra đứa bé không còn trên giường. Chị cả Minh Châu đâu rồi? Có ai nhìn thấy nó không? Hình như bà nội bé đi rồi. Lúc nãy con thấy bà ấy bế một đứa trẻ. Lâm Lai Đệ cảm thấy lo lắng. Triệu Đại Hoa lúc trước không đòi được tiền, đi với vẻ tức giận. Bà ta lặng lẽ bế đứa trẻ đi mất. Lỡ như bà ấy trút giận lên đứa trẻ thì sao? Cô không dám nghĩ tiếp. Cô vội vàng chạy đến nhà Triệu Đại Hoa. Đứa trẻ vừa sinh ra đã bị mẹ chồng ném xuống mương. Một người phụ nữ yếu đuối bấy giờ cầm dao uy hiếp. Nhưng người chồng nhu nhược chỉ biết bắt cô xin lỗi. Con tôi đâu rồi? Không lớn không nhỏ gì cả. Con của cô, làm sao tôi biết được? Nói cái gì vậy? Trân Bảo nói nhìn thấy bà bé nó đi rồi. Con tôi đâu rồi? Lâm Lai Đệ cố kiềm chế cảm xúc, chỉ muốn biết đứa trẻ đang ở đâu. Tháng trước, trong làng có một gia đình sinh con gái, bị mẹ chồng bán mất. Cô cảm thấy bất an, sợ rằng Triệu Đại Hoa cũng sẽ làm chuyện điên rồ như thế. Lời của trẻ con thì làm sao tin được? Tôi nào có bế con của cô, đồ vô dụng, nếu cô đẻ được con trai. Tôi chắc chắn đã bế nó rồi. Không chỉ giúp cô bế con, tôi còn giúp cô chăm sóc tháng ở cự nữa. Ai bảo cô không có bản lĩnh? Ồn ào cái gì? Đứa trẻ cũng không trông nổi, cô còn làm được gì? Đến đây tìm gì? Không ai thấy con cô đâu. Họ đều không thừa nhận đã bế đứa trẻ đi. Lâm Lai Đệ trong lòng như kiến bò trên chảo nóng. Cảm giác bất an càng mạnh hơn. Trong lúc hoảng loạn,
Cô cầm dao bếp chỉ thẳng vào Triệu Đại Hoa. Ta hỏi lại lần nữa, con gái ta đâu? Sao? Cô còn định giết người à? Cô ghê gớm thật rồi đấy. Không có tí bản lĩnh nào, lại còn to tiếng. Đồ vô dụng của cô biến mất. Liên quan gì đến tôi? Loại đàn bà như cô không xứng ăn lương thực nhà tôi. Lâm Lai Đệ không nói thêm lời nào. Cô giơ dao lên chém. Dù sao cô cũng đã chết một lần rồi, cô chẳng còn gì phải sợ nữa. Lưỡi dao sắc bén hướng thẳng vào mặt Triệu Đại Hoa. Triệu Đại Hoa lúc này mới nhận ra Lâm Lai Đệ là thật sự nghiêm túc. Bà ta nhanh chóng ném linh hoạt lùi về phía sau. Giết người rồi, cứu mạng với. Hôm nay nếu các người không trả con gái cho tôi sẽ giết sạch các người. Không ai được sống sót. Đàm Hữu Quý kinh ngạc đến mức suýt rớt cả mắt. Người vợ này bình thường nói chuyện nhẹ nhàng như mèo con. Hôm nay lại quá khác thường. Cô thật sự quá đáng rồi. Còn định giết người nữa. Ta đánh chết cô, đồ vô lương tâm. Ông ta cầm cuốc bên cạnh định đánh Lâm Lai Đệ. Nhưng Lâm Lai Đệ không hề sợ hãi. Cô ném thẳng con dao trong tay về phía mặt ông ta. Đàm Hữu Quý sợ đến mức làm rơi cả chiếc cuốc. Ông ta chạy ra ngoài như thể đang trốn chết. Giết người rồi, giết người rồi. Con dâu giết cha mẹ chồng rồi, cứu mạng với. Người trong làng nghe thấy tiếng động liền đổ xô ra xem. Họ thấy Lâm Lai Đệ cầm dao đuổi theo hai cụ già nhà họ Đàm để chém. Tất cả đều kinh ngạc khi biết đứa trẻ bị mất tích. Trong lòng họ cũng hiểu chuyện gì đã xảy ra. Đặc biệt là những người làm mẹ chồng, càng hiểu rõ hơn về những mánh khóe này. Lai Đệ, con gái cô đây này. Bỗng nhiên một giọng đàn ông vang lên. Chính là bí thư thôn Đồng Bảo Trạm. Hôm nay ruộng lúa cần tưới nước. Lúc kiểm tra, ông tình cờ nhìn thấy Đàm Minh Châu. Nếu chậm thêm 5 phút nữa, khi đập xả nước, đứa trẻ chắc chắn sẽ bị cuốn trôi. Đứa trẻ này nằm ở rãnh nước bên cánh đồng phía đông. May mà tôi nhìn thấy kịp thời. Lâm Lai Đệ vẫn chưa hết bàng hoàng. Cô ôm chặt con gái vào lòng. Đàm Minh Châu khóc đến khàn cả giọng. Lâm Lai Đệ đau lòng đến rơi nước mắt. Không trông non được con. Con cầm dao chém chúng tôi, những người già này. Bây giờ mắt chó của các người đã nhìn thấy chưa? Tôi đâu còn ném đồ vô dụng của bà đi. Triệu Đại Hoa cảm thấy uất ức. Nước mắt khô khóc nhưng không rơi xuống được. Trời đất ơi! Ông phải xử lý công bằng cho tôi chứ. Nhà nào lại có con dâu cầm dao chém cha mẹ chồng. Việc này thật nghịch đạo mà. Tôi đối xử với cô ấy hết lòng. Coi cô ấy như con gái ruột. Bí thư, ông hãy phân xử cho công bằng. Ông nói xem, có ai làm con dâu như vậy không? Không cần cô ấy hiếu thuận nhiều. Chỉ cần cầm dao chém người đã là phạm tội rồi. Nhà họ Đàm chúng tôi vốn là gia đình lương thiện, không thể chấp nhận điều này. Đàn bà này, đừng nói láo, tôi gọi các người là bố mẹ từng tiếng một. Còn các người thì sao? Các người ghét bỏ vì tôi sinh con gái. Luôn tỏ ra khó chịu với tôi, chưa từng chăm sóc tôi một lần trong tháng ở cữ. Tôi nghĩ rằng nếu các người không thích thì thôi. Tự mình sinh con, tự mình nuôi. Còn bà là một bà già mất nhân tính. Bà ném con gái tôi đi, bà không có mẹ. Bà không phải là phụ nữ sao? Bà không phải do phụ nữ sinh ra à? Bà vứt con tôi. Đó mới thực sự là tội ác. Giết chết bà cũng đáng đời. Ai ném con người khác thì kẻ đó không được chết yên lành. Suốt đời tôi chưa làm việc xấu. Bà vu oan cho tôi như vậy, bà sẽ không được chết yên lành. Triệu Đại Hoa cắn răng không thừa nhận. Bà nói dối mà mặt không đỏ, giơ tay thề thốt. Dù sao cũng chẳng ai nhìn thấy cả. Bà có thừa nhận hay không thì cũng chính bà đã bế đứa trẻ đi. Con tôi đã nhìn thấy bà mà. Bà mới là kẻ không được chết yên lành. Bà chỉ thương cháu trai mà không thương cháu gái. Người sáng mắt đều có thể nhìn ra điều đó. Hai bên mẹ chồng và con dâu không ai cãi nhau kịch liệt. Đồng Bảo chặn sai một thanh niên trẻ, đi ra đồng gọi Đàm Châu Mặc về. Ông sợ Lâm Lai Đệ quá kích động, lại cầm dao chém lung tung. Chồng cô sẽ về ngay thôi, tôi cũng ở đây. Cô có uất ức gì cứ nói với tôi. Đừng ôm con mà cầm dao, coi chừng làm bị thương đấy. Lâm Lai Đệ nắm chặt con dao, không chịu đưa cho Đồng Bảo chạm. Cô chỉ là một người ngoài, không người thân thích ở đây. Chỉ có con dao này là chỗ dựa duy nhất của cô. Bí thư, ông yên tâm. Tôi sẽ không tùy tiện chém người đâu. Trừ khi bị ép đến đường cùng. Chuyện gì xảy ra vậy? Đàm Châu Mặc thở hổn hển chạy tới. Thực ra trên đường anh ta đã biết là mẹ anh đã ném đứa trẻ đi, khiến vợ anh phát điên, cầm dao chém người. Nhưng anh vẫn cố tình hỏi to lên một câu. Triệu Đại Hoa thấy con trai đến, càng tỏ ra uất ức hơn. Ta không muốn sống nữa. Bị oan uổng như thế này, sống cũng chẳng còn ý nghĩa gì. Ai ném đứa trẻ thì kẻ đó sẽ không được chết yên lành.
Ta nuôi con trai lớn từng chút một, rồi cưới vợ cho nó. Sao số phận ta lại khổ thế này? Đàm Châu Mặc thoáng chốc lung lay. Mẹ anh đã thề rồi. Huống hồ đây là cháu gái ruột của bà ấy. Dù có không thích đến đâu, cũng không thể ném xuống mương được. Lai đệ, cô đang phát điên cái gì vậy? Xin lỗi mẹ đi. Xung quanh toàn là dân làng đứng xem náo nhiệt. Anh không thể để bậc trưởng bối bị mắng. Mọi người đều giữ thể diện cả. Còn vợ anh là người bề dưới. Chịu chút uất ức thì anh có thể về nhà từ từ dỗ dành. Lâm Lai đệ mắt rưng rưng. Người chồng này, kiếp trước cô vừa yêu vừa hận. Kiếp này nếu không sửa được, cô thà vứt bỏ anh như rác, cũng không ăn bữa cơm thừa của hôn nhân này. Bảo ai xin lỗi? Bà nói lại lần nữa xem nào. Đồ chết tiệt, bà có phải heo không? Con gái bà bị chính mẹ bà ném đi, bị ném xuống mương đấy. Không bảo vệ nổi con gái mình. Đàn ông như anh sống chỉ phí không khí. Người đầu tiên tôi nên giết chính là anh. Lâm Lai đệ thực sự chém tới. Đàm Châu Mặc không kịp chạy. Theo phản xạ giơ tay đỡ lưỡi dao. Dao chém trúng cánh tay của Đàm Châu Mặc. Máu lập tức tuôn ra. Đàm Châu Mặc kinh ngạc nhìn vợ. Người vợ bình thường hiền diệu, thực sự đã chém anh. Hôm nay tôi nói cho mọi người biết. Ai sau này còn bắt nạt tôi, bắt nạt con gái tôi, dù có mất mạng tôi cũng sẽ giết kẻ đó. Bất kể là ai. Đàm Châu Mặc bị thương không nặng, chỉ hơi đau một chút. Chắc chắn có sự hiểu lầm. Con gái của chính tôi, sao có thể không thương chứ? Cô cầm dao chém loạn lên cái gì? Điên rồi à? Châu Mặc, đàn bà không đánh không được. Đàn bà này sắp lật trời rồi. Anh phải dạy dỗ lại cho nghiêm. Anh có phải đàn ông không? Không thể giải quyết nổi một người đàn bà sao? Đàm Châu Mặc không muốn làm cha mẹ thất vọng. Có nhiều dân làng đang nhìn vào đây, không thể để bậc trưởng bối mất mặt được. Anh khó xử nhìn Lâm Lai đệ. Chỉ cần cô ngoan ngoãn về nhà, tất cả mọi người đều có thể súng thang. Không thể xấu hổ à? Bây giờ cô giống như một kẻ điên vậy. Mọi người đều đang xem trò cười đây này. Về nhà với tôi. Có chuyện gì? Về nhà rồi nói cho tử tế. Tôi không có nhà. Hôm nay nếu anh không tỏ ra là một người đàn ông, giải quyết chuyện này cho rõ ràng, tôi sẽ giết hết các người. Chém được ai thì chém. Tôi liều mạng rồi. Bí thư, ông nghe thấy chưa? Cô ấy muốn giết người. Loại người này phải tống ngay vào tù giam lại. Số phận tôi thật khổ. Khổ công vất vả cưới vợ cho con trai. Kết quả lại cưới về một người điên. Anh còn là đàn ông không? Không quản lý được vợ mình. Có phải không biết dùng tay tát mạnh vào mặt không? Tôi không tin một người phụ nữ chỉ nặng 45 kg có thể làm loạn đến thế. Lai đệ, nể mặt tôi một chút. Về nhà rồi nói sau. Về cái đầu của bà đấy. Hàn Châu Mặc, tôi nói cho anh biết. Hôm nay tôi nhất định phải đòi lại công bằng. Chị dâu hai, chị, hôm nay chị tức giận lớn như vậy. Chị muốn đòi lại công bằng gì chứ? Đứa trẻ chẳng phải vẫn khỏe mạnh sao? Không có vấn đề gì xảy ra mà. Cả gia đình đang mất mặt vì chị ở đây. Chị nghĩ điều đó hợp lý sao? Dù sao đi nữa, chị cũng nên nghĩ đến danh dự của nhà họ Đàm chứ. Người nói là vợ của đứa em thứ ba. Kinh Diễm thường ngày dựa vào việc sinh được 2 đứa con trai. Không ít lần bắt nạt Lâm Lai đệ. Có liên quan gì đến cô? Cô không nói thì chẳng ai coi cô là người câm đâu. Cô nghĩ giọng cô hay lắm sao? Chỉ có Đàm Châu Tài và Đàm Châu Tiềm thích nghe thôi. Cô kêu gào chết họ giữa đêm khuya. Cô cứ kêu dưới háng đi. Nếu cô còn nói linh tinh trước mặt tôi sẽ là người đầu tiên dạy dỗ cô. Đứa em thứ ba Đàm Châu đứng xem náo nhiệt, cảm thấy không thể tin nổi và đờ người ra. Cô ta gọi chồng trước mặt anh trai là ý gì? Kinh Diễm trong lòng hoảng hốt thoáng qua vài giây sợ hãi. Cô nói bậy gì vậy? Cô vu khống tôi. Xem tôi có xé rách miệng cô không?